Nên nghiên cứu cây tác chiến nâng cao hay chiến tranh hiện đại trước? Đây là câu hỏi mà mình đã nhận được từ nhiều người anh em, nhưng hiện tại vẫn chưa có lời giải đáp. Và đây cũng chính là nội dung chính của video clip ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng xem nên nghiên cứu cây chiến tranh hiện đại hay tác chiến nâng cao trước. Đó là phần màu đầu dành cho video clip này, sẽ tập trung đi phân tích về tác động, hưởng lợi của người chơi khi chúng ta tập trung nghiên cứu vào cây tác chiến nâng cao hoặc là chiến tranh hiện đại. Chúng ta đi theo cái con đường nào trước thì nó có lợi hơn. Và tại sao lại phải có cái phần nghiên cứu này? Là bởi vì trước đây chúng ta chưa từng có một người chơi nào đi theo chiều hướng ngược lại, mà bản thân chúng ta luôn luôn đi theo một cái logic ban đầu, đó là nghiên cứu về cây tác chiến nâng cao trước, sau đó chúng ta mới chuyển sang cây chiến tranh hiện đại. Và đây là tư duy logic theo lối mòn, là bởi vì trước đây chúng ta không có cái cây công nghệ này, mà hầu hết tất cả những người chơi cũ khi tiếp cận trò chơi này theo các bản cập nhật, họ mới chỉ dừng lại ở cây tác chiến nâng cao này. Sau này nhà phát hành tung ra thêm các bản cập nhật đi kèm với cây chiến tranh hiện đại, thì khi đó người ta lại bắt đầu bước lên cái cây cao hơn. Nhưng hiện tại là cũng chưa có một người chơi nào đi theo hướng ngược lại, là chúng ta sẽ nghiên cứu chiến tranh hiện đại trước, sau đó mới đi đến tác chiến nâng cao. Thì cái việc nâng cấp, nghiên cứu cây nào trước, cây nào sau, liệu nó có đem lại được hiệu quả như thế nào? Thì cái này nó sẽ có ở trong phần video clip ngay sau đây thôi. Rồi, thì sau một thời gian mà mình nghiên cứu và thống kê, đi tìm hiểu, thì có lẽ đây sẽ là một trong số những video mang tính kỹ thuật cao, để các bạn căn cứ vào đây để tự mình chiêm nghiệm xem là mình sẽ đi theo hướng nào trước, hướng nào sau. Mình sẽ không đề cập đến đội hình không quân, mà chỉ tập trung vào 3 cái nhánh này. Thì lấy ra một nhánh bất kỳ để chúng ta so sánh. Ví dụ như mình là người chơi pháo hoặc là người chơi xe tăng thì sẽ lấy chung một cái nhánh. Thì tất cả những cái thứ hiệu ứng được cộng thêm này thì các bạn hoàn toàn có thể kiểm tra nó ở trong phần hiệu ứng có lợi này. Và mình cũng lấy ở đây ra để so sánh một người chơi mà nâng cấp cây tác chiến nâng cao, sau đó so sánh với một người chơi nâng cấp cây chiến tranh hiện đại, và so sánh hai chỉ số này với nhau, thì nó sẽ có một cái bảng kết quả mình tạm thời đưa ra ở cái file Excel sau đây. Các bạn hãy theo dõi. Cái file Excel này mình đã thống kê tổng hợp được từ hai cái cây nghiên cứu. Thì ở đây cây nghiên cứu đầu tiên là cây chiến tranh hiện đại, và cây nghiên cứu thứ hai là cây tác chiến nâng cao. Thì mình chia ra làm các màu liên quan đến khả năng tấn công, khả năng tăng cường độ bền, khả năng kháng sát thương và những cái hiệu ứng được cộng thêm khác nữa. Thế thì ở đây chúng ta thấy có những cái giá trị giống nhau. Ví dụ như là tăng cường khả năng hồi phục độ bền của căn cứ giữa hai cây thì đều được là 10%. Trong khi đó nếu như các bạn nghiên cứu cây tác chiến nâng cao thì các bạn còn có thêm một cái dòng nữa là dòng tốc độ di chuyển dành cho các đơn vị xe tăng hạng nặng hoặc là hạng siêu nặng. Hai cái dòng này thì mình không đánh giá cao lắm, cho nên mình xếp nó ở cuối cùng, mà chúng ta tập trung vào chính bản thân đơn vị của chúng ta nhiều hơn. Đó chính là những dòng liên quan đến khả năng tấn công và khả năng phòng thủ. Trước tiên, khả năng tấn công của xe tăng được đại diện bởi hai cái màu, bởi cái màu xanh này, là đầu tiên là hỏa lực. Hỏa lực thì khi các bạn nghiên cứu toàn bộ cây chiến tranh hiện đại, chúng ta sẽ được cộng thêm 60% hỏa lực. Trong khi đó cây tác chiến nâng cao chỉ cho các bạn 10% thôi. Ngoài ra thì chúng ta còn được hưởng lợi thêm về hỏa lực của tháp canh căn cứ và hỏa lực từ pháo phòng không là thêm 20% nữa. Về mặt sát thương thì sát thương dành cho đơn vị xe tăng của các bạn sẽ được tổng là 20%. Ngoài sát thương cho tất cả các binh đoàn và sát thương riêng cho xe tăng là 5%, chúng ta cộng vào thành 20%. Trong khi đó thì các bạn nghiên cứu ở cây tác chiến nâng cao chúng ta chỉ được có 10% thôi. Sát thương của đơn vị xe tăng lên các binh chủng khác, bao gồm bộ binh, xe tăng của đối phương và pháo binh của đối phương, nó cũng cao hơn là 15%. Ngoài ra thì chúng ta còn có thêm một cái phần sát thương khi mà chúng ta đồn trú ở trong căn cứ. Đó, sát thương quân đồn trú ở trong căn cứ bắn vào các đơn vị xe tăng của kẻ địch là 10% nữa. Thì riêng cái dòng này ở cây tác chiến nâng cao sẽ không có. Đó.
Rồi, về phần kháng sát thương thì kháng sát thương chung cho tất cả các binh đoàn là 15%. Trong khi đó thì cây tác chiến nâng cao chỉ cho các bạn 10% thôi. Và kháng sát thương dành cho đơn vị xe tăng nói chung nữa, chúng ta thêm 5% nữa, nâng tổng số lên thành 20%. Đó. Và kháng sát thương của đơn vị xe tăng này đối với các binh chủng khác các bạn hoàn toàn có thể theo dõi đây. Và chúng ta cũng được hưởng lợi thêm một phần nữa là kháng sát thương của căn cứ đối với xe tăng của kẻ địch khi bắn vào căn cứ của chúng ta. Và kháng sát thương của căn cứ đối với máy bay ném bom của kẻ địch khi mà chúng ném bom vào căn cứ của chúng ta cũng được kháng sát thương thêm 10% nữa. Đó, thì đây là một cái con số tổng quan liên quan đến các lợi ích khi các bạn hoàn thiện cây nghiên cứu là chiến tranh hiện đại và tác chiến nâng cao để chúng ta có thể dễ dàng so sánh. Nhưng nếu như chúng ta chỉ dừng lại ở các con số này thì nó vẫn chưa được đầy đủ cho lắm. Ở đây thì mình đã làm thêm một cái phần tổng thống kê nữa. Đấy là với cái lượng tài nguyên mà mình đầu tư cho hai cây nghiên cứu này thì nó có xứng đáng để chúng ta nhận được các kết quả này hay không. Đó, tài nguyên ở đây bao gồm là tài nguyên về ngân quỹ, thép, dầu và đặc biệt nhất là các xu đóng góp thành phố để thực hiện nghiên cứu này. Còn có những tài nguyên khác liên quan đến tăng tốc, nhưng mà cái tăng tốc này thì thông thường các bạn sẽ sử dụng để hoàn thiện các nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý ở các mốc. Cho nên là cái việc tăng tốc thì mình chỉ mang tính giá trị tham khảo thôi. Ok, tuy nhiên mình vẫn đánh giá nó vào trong này. Rồi, ở đây thì cột đầu tiên là liên quan đến thời gian các bạn cần bỏ ra để nghiên cứu hoàn thiện một cây công nghệ. Đó, cây công nghệ dòng ở bên trên là cây tác chiến nâng cao. Đấy, dòng bên trên này sẽ là cây tác chiến nâng cao. Còn dòng bên dưới này là cây chiến tranh hiện đại. Mình sẽ đánh dấu bằng màu để các bạn phân biệt. Còn ở dòng dưới cùng này là tỷ lệ chênh lệch. Rồi, thế thì thời gian này là cái khoảng thời gian mà mình tính dựa trên việc không có bất cứ một hiệu ứng giảm thời gian nghiên cứu nào. Đó, tức là bản thân ban đầu tiên của cái cây công nghệ nó yêu cầu thời gian bao nhiêu thì mình lấy luôn cái con số đó. Còn cái thời gian giảm cái quá trình nghiên cứu thì nó lại phụ thuộc vào mỗi người. Chúng ta đang sử dụng các hiệu ứng có lợi từ ngoại trang của căn cứ, rồi từ buff của liên minh, từ các hiệu ứng có lợi giảm thời gian nghiên cứu của các cây công nghệ khác nữa thì mình không tính nó vào đây cả. Mình chỉ tính cái base của các cái điểm nghiên cứu ở trong các cái nhánh nghiên cứu trong hai cây này thôi. Rồi tiếp theo là ngân quỹ là ở cột này, thép, dầu và đặc biệt nhất là điểm xu đóng góp thành phố. Chúng ta sẽ thấy đây, để hoàn thành được một cây tác chiến các bạn sẽ cần 79.100 xu đóng góp thành phố. Còn một cây chiến tranh hiện đại chúng ta sẽ có cần là 218.150 xu thành phố. Chúng ta sẽ thấy tỷ lệ chênh lệch về mặt tài nguyên thì nó sẽ là hơn 2,3 lần. Còn tỷ lệ chênh lệch về cái lượng thời gian cần phải bỏ ra nó sẽ là hơn 3 lần. Và chênh lệch so với xu đóng góp thành phố là hơn 2,7 lần, tức là gần gấp 3. Rồi, thế thì mình làm thêm một cái so sánh nữa để các bạn dễ dàng hình dung về thời gian. Ở đây hai cái cây công nghệ này nó cần phải có cái xu đóng góp thành phố này để hoàn thiện được nghiên cứu. Và mình tính toán cái bắt đầu khi các bạn hoàn thiện cái cây vinh dự thành phố. Thế thì khi các bạn đã có cái điểm vinh dự thành phố thì chúng ta sẽ có một ngày các bạn sẽ hoàn thiện được các nhiệm vụ và chúng ta sẽ nhận được nhiệm vụ này. Thì chúng ta sẽ có tối đa là 600 cái xu đóng góp thành phố một ngày. Đó, và cộng thêm từ các nguồn kiếm khác trong các đợt sự kiện, nó sẽ cho phép chúng ta chọn. Đây ví dụ như cái đường này. Đó, thế thì mình tính trung bình là một ngày các bạn sẽ có được khoảng 650 cái xu đóng góp thành phố trong vòng một ngày. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải mất 121 ngày để hoàn thiện được một cây tác chiến nâng cao. Còn trong khi đó để nghiên cứu được một cây chiến tranh hiện đại các bạn sẽ cần 335 ngày. Đó, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái điểm đóng góp thành phố của các bạn. Đó, thì chúng ta cần phải tối thiểu là 335 ngày. Còn ngoài ra thì các bạn sẽ khả năng là sẽ cần phải nhiều hơn. Thì cái đấy là tùy thuộc vào mỗi người. Và như vậy là chúng ta thấy là nó sẽ gần gấp 3. Tức là chúng ta nghiên cứu xong một cây chiến tranh hiện đại thì các bạn có thể nghiên cứu được gần hoàn thiện xong 3 cây tác chiến nâng cao. 3 cây tác chiến nâng cao.
Thế thì bạn có thể áp dụng 3 cây tác chiến nâng cao đó vào trong này, thì chúng ta sẽ thấy tự so sánh xem là nó có điều gì khác biệt hay không. Thế thì nếu như chúng ta áp dụng 3 cây tác chiến nâng cao vào thì chúng ta sẽ có những cái thứ được hưởng lợi như thế này. Ví dụ như là hưởng lợi về hỏa lực thì chúng ta sẽ nhân 3 lên thành 30% hỏa lực dành cho đơn vị xe tăng của các bạn. Độ bền cũng được 30%, sát thương cũng được 30%. Trong khi đó thì đối với cây chiến tranh hiện đại thì chúng ta sẽ chỉ được 20% sát thương thôi. Tức là nó sẽ hơn các bạn cỡ khoảng độ 27% so với 20% bên này. Thì nó sẽ chỉ là chênh nhau khoảng 7%. Chỗ này thì không được. Là bởi vì các cây khác nó lại không cộng cho xe tăng, các cây khác nó lại cộng là sát thương của bộ binh cho xe tăng rồi cho pháo, hoặc là sát thương của pháo cho bộ binh cho xe tăng và cho pháo, chứ nó không cộng cho xe tăng như thế này nữa. Cho nên là cái mức này nó vẫn là giữ là 10%, ở chỗ này thì sát thương của xe tăng vẫn là 15%. Và ngoài ra thì những cái dòng mà nó không được cộng gì thì các bạn có nghiên cứu 3 đến 4 cây tác chiến nâng cao thì nó cũng vẫn không có. Đấy thì các bạn tự mình có thể tính toán ra và tự mình có thể nhìn thấy được. Thế thì hy vọng là thông qua một cái con số thống kê về lượng tài nguyên, về thời gian, về các hiệu ứng mà các bạn nhận được sau khi hoàn thành được, thì chúng ta đã có câu trả lời của chính mình rằng là các bạn sẽ đi nghiên cứu cây chiến tranh hiện đại trước hay là tác chiến nâng cao trước. Cái này có lẽ là sẽ phụ thuộc vào những người chơi mới ở những cái máy chủ mới, khi chúng ta có điều kiện để lựa chọn cái cây chiến tranh hiện đại trước. Còn đối với những người chơi cũ thì họ đã theo cái lối mòn, theo cái lối tư duy của người ta chơi từ trước đó rồi, và người ta đã hoàn thiện được cây tác chiến nâng cao rồi. Và mình cũng rất mong là sẽ có những cái người chơi đi tiên phong để xem liệu chúng ta đầu tư vào chiến tranh hiện đại thì đơn vị xe tăng nó có khỏe hơn hay không. Cái này phải có kiểm chứng. Và đây chỉ là cái bài toán về lý thuyết để các bạn nhìn thấy là chúng ta có cơ sở là xe tăng của chúng ta sẽ khỏe hơn rất nhiều. Rồi, hy vọng là với những thông tin như vừa rồi thì đã cung cấp cho các bạn một cái nhìn tổng quan hơn để chúng ta có thể dễ dàng theo dõi và so sánh. Còn quan điểm của bạn như thế nào thì hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Còn các bạn nếu như thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video clip lần sau. Goodbye.